Một giấc mơ kỳ lạ, một lời tiên tri chưa thể lý giải và một kịch bản thiên tai đang được giới khoa học âm thầm theo dõi. Liệu có thể chỉ là trùng hợp hay đằng sau những hình ảnh thoáng qua trong tâm trí con người là một tín hiệu mà chúng ta đã quen phớt lờ? Không khẳng định, cũng không phủ nhận, chỉ đặt ra câu hỏi, nếu lời cảnh báo không đến từ thiết bị mà đến từ bên trong chính chúng ta, liệu chúng ta có đủ bình tĩnh để lắng nghe? Hãy cùng tìm hiểu, giữa ranh giới của cảm nhận và khoa học, điều gì đang thực sự chờ đợi phía dưới lòng đất Nhật Bản. Video này sẽ không nói thay bạn điều gì đúng hay sai, nhưng nó có thể khiến bạn suy nghĩ lại về cách con người đối mặt với những dấu hiệu đến từ nơi không ai ngờ tới nhất. 1. Lời tiên tri gây chấn động khi những giấc mơ dự báo tương lai. Brandon Big không phải nhà khoa học, ông không làm việc trong phòng thí nghiệm, không mang theo thiết bị đo địa chấn, cũng chẳng sở hữu bất kỳ học vị nào trong lĩnh vực địa vật lý. Nhưng điều khiến cái tên này gây chấn động toàn cầu là một lời tiên tri đơn giản nhưng đầy ám ảnh: tôi thấy Nhật Bản bị xé đôi. Một dòng sông chưa từng tồn tại xuất hiện, chia cắt quốc gia này thành hai mảnh. Lời nói đó, nếu được thốt ra trong quán cà phê hay tại một buổi gặp gỡ thân mật, có thể bị xem như một câu chuyện ngẫu hứng hay ảo giác tâm linh. Nhưng sự thật là, mô tả của Brandon không chỉ đơn thuần là trí tưởng tượng. Điều đáng sợ hơn chính là sự tương đồng đến kỳ lạ giữa những gì ông nhìn thấy trong tâm trí và những kịch bản mà khoa học hiện đại đang âm thầm cảnh báo. Không thể dùng máy móc để xác minh một giấc mơ, nhưng khi giấc mơ đó khớp với dữ liệu của các tổ chức như Cơ quan Khí tượng Nhật Bản, JMA, Viện Nghiên cứu Địa chất Quốc tế hay Trung tâm Cảnh báo Sóng thần Thái Bình Dương, thì câu hỏi không còn là liệu ông ấy có hoang tưởng, mà là liệu chúng ta có đang bỏ qua một cảnh báo dưới hình thức khó tin nhất. Thế giới đã từng chứng kiến rất nhiều trường hợp con người cảm nhận được thảm họa trước khi nó xảy ra. Năm 2004, vài giờ trước khi cơn sóng thần cướp đi hơn 230.000 sinh mạng ở châu Á, hàng trăm con voi và động vật hoang dã đã bỏ chạy khỏi bờ biển, leo lên những vùng đất cao, hoàn toàn trái ngược với bản năng sinh tồn quen thuộc. Họ không học địa chất, họ không phân tích bản đồ cấu trúc vỏ trái đất, nhưng họ cảm thấy điều gì đó. Con người cũng từng như vậy, từ thời cổ đại, những thầy tế phương Đông, những nhà chiêm tinh phương Tây, nhiều người từng được xem là điên rồ, nhưng sau này lại được công nhận vì từng cảm ứng chính xác điều sẽ đến. Không cần mê tín, nhưng cũng không thể phủ nhận, lịch sử không thiếu những dự báo đáng gờm đến từ nơi không ai ngờ đến. Trong trường hợp của Brandon Big, điều khiến giới quan sát không thể làm ngơ chính là khung cảnh ông miêu tả, từ vết nứt khổng lồ xuất hiện giữa lòng đất, cho tới tiếng gào rú như núi rừng thức giấc, rồi một dòng nước mới chảy xiết qua những vùng từng là khu dân cư sầm uất. Mọi thứ gợi nhớ đến viễn cảnh một đợt siêu động đất xảy ra tại khu vực Nankaichu, nơi JMA xác định là một trong những điểm có khả năng phát sinh trận động đất trên 8,7 độ Richter với xác suất lên tới 80% trong vòng 30 năm tới. Không phải 5%, mà là 80%. Khi xác suất đã tiệm cận tuyệt đối, thì lời tiên tri, dù khó tin đến đâu, cũng không thể bị gạt bỏ hoàn toàn. Thế nhưng, phản ứng của xã hội hiện đại khi đối diện với những lời cảnh báo kiểu này lại đang khiến chúng ta đặt ra một dấu hỏi lớn về trực giác tập thể, thứ mà loài người đang đánh mất dần khi quá lệ thuộc vào các chỉ số, báo cáo và màn hình điện tử. Sự thật là, đôi khi, chính con người, dù không có bằng cấp, lại cảm được những biến động tinh tế hơn bất kỳ radar nào. Câu hỏi đặt ra không phải là liệu Brandon Big có đang nói thật, mà là nếu có một phần nhỏ xác suất lời tiên tri ấy ứng nghiệm, chúng ta có dám lắng nghe không? Có đủ khiêm tốn để chấp nhận rằng không phải mọi cảnh báo đều đến từ công nghệ, và có đủ tỉnh táo để chuẩn bị, thay vì đợi chứng cứ rõ ràng mới hành động. Khoa học và tâm linh từ lâu đã được đặt ở hai đầu đối lập, nhưng những hiện tượng như lời dự báo của Big lại làm mờ ranh giới ấy. Khi một người có thể mô tả chính xác diễn biến gần giống với kịch bản của một trận siêu động đất dưới biển Nankai, điều mà các nhà địa chấn học mất hàng chục năm nghiên cứu mới đưa ra được mô hình dự báo, thì đó không còn là trò đùa. Đó là dấu hiệu, và dấu hiệu, dù đến từ đâu, cũng cần được nhìn nhận một cách khách quan. Nhiều nhà phê bình có thể dễ dàng bác bỏ câu chuyện của Brandon Big như một sự trùng hợp, nhưng vấn đề ở đây không phải là chứng minh ông đúng hay sai. Vấn đề là, nếu những gì ông mô tả lại chính là thứ mà khoa học cũng đang run sợ, thì sự trùng hợp đó đủ để khiến chúng ta không thể làm ngơ. Nhất là khi hậu quả không chỉ dừng lại ở việc rung chuyển mặt đất, mà còn có thể phá vỡ hạ tầng, cuốn trôi toàn bộ miền Nam Nhật Bản và kích hoạt hiệu ứng dây chuyền địa chấn khắp vành đai lửa Thái Bình Dương. Một tai biến có thể lan rộng đến cả Việt Nam, Đài Loan, Hàn Quốc, Philippines. Những hậu quả tiềm ẩn là quá lớn để bị xem nhẹ chỉ vì nguồn gốc đến từ một người bình thường. Chúng ta sống trong thời đại mà sự tự mãn về công nghệ khiến con người dễ lơ là trước những tín hiệu đến từ bên ngoài khuôn mẫu. Nhưng thiên nhiên không cần bằng cấp để phát tín hiệu, và những người nhạy cảm với thế giới, dù bị chế nhạo là mơ mộng, đôi khi lại là kênh truyền đạt đầu tiên của những điều chúng ta chưa thể giải thích. Brandon Big có thể đúng, cũng có thể sai, nhưng nếu có 1% khả năng ông đúng, thì hậu quả là quá lớn để chúng ta im lặng. 2. Hệ thống đứt gãy Nankai, bom hẹn giờ dưới biển Thái Bình Dương. Ở sâu dưới mặt biển phía Nam Nhật Bản, một quả bom địa chất đang âm thầm đếm ngược. Không có tiếng tích tắc, không có dây dẫn hay bộ kích nổ như trong các bộ phim hành động, nhưng mức độ tàn phá của nó, nếu bùng nổ, có thể khiến toàn bộ khu vực Đông Á rung chuyển. Tên của nó là Nankai. Đây không phải một phát hiện mới, cũng không phải một giả thuyết mơ hồ. Nankai là hệ thống đứt gãy dài hơn 700 km,
nằm ngay tại nơi hai mảng kiến tạo khổng lồ Philippine Sea Plate và Eurasian Plate đang va chạm và dồn nén lẫn nhau với tốc độ cực kỳ chậm rãi nhưng không khoan nhượng, như một trận đấu vật kéo dài hàng thế kỷ. Cứ mỗi mm di chuyển, năng lượng được tích tụ, và khi giới hạn bị phá vỡ, mặt đất không chỉ rung chuyển mà sẽ rách toạc. Theo cơ quan khí tượng Nhật Bản, JMA, xác suất xảy ra một trận động đất có cường độ từ 8.7 đến 9.0 độ Richter tại khu vực Nankai trong vòng 30 năm tới là từ 70% đến 80%. Đó là con số không thể làm ngơ. Nếu bạn nghe rằng có 80% khả năng một thiên thạch rơi trúng ngôi nhà bạn trong vòng 30 năm tới, liệu bạn có tiếp tục bình thản uống trà và chờ xem? Câu trả lời là không, nhưng điều trớ trêu là, với Nankai, dù khoa học đã gióng chuông cảnh báo, phần lớn công chúng vẫn chưa nhận thức đầy đủ về mối nguy đang lớn dần từng ngày. Thống kê địa chất cho thấy, trong 1.500 năm qua, khu vực Nankai đã phát sinh ít nhất 7 trận động đất lớn, theo chu kỳ 100 đến 150 năm một lần. Trận gần nhất diễn ra năm 1946, tức là đã gần 80 năm trôi qua kể từ lần xả áp lực cuối cùng. Và nếu chu kỳ vẫn tiếp diễn đúng như trong lịch sử, thì hiện tại chính là thời điểm trái đất chuẩn bị thở ra một lần nữa. Nhưng lần này, cái thở đó có thể đủ mạnh để thổi bay cả một phần hạ tầng hiện đại của Nhật Bản. Đây là vấn đề vật lý, không phải linh cảm. Càng lâu không nổ, áp lực càng lớn. Và khi nó giải phóng, đó sẽ là một trong những vụ địa chấn mạnh nhất lịch sử hiện đại. Đừng nghĩ chỉ có rung lắc, vấn đề nằm ở tốc độ và quy mô dịch chuyển. Các mô hình địa vật lý cho thấy nếu trận động đất xảy ra, mặt đất tại các khu vực ven biển có thể dịch chuyển ngang từ 5 đến 7 mét chỉ trong vài phút. Với con số đó, mọi thứ từ đường sắt Shinkansen, nhà máy điện nguyên tử, hệ thống cầu cảng, thậm chí sân bay Haneda đều sẽ bị xé nát như tờ giấy mỏng. Những công trình được xây dựng theo tiêu chuẩn cao nhất thế giới về chống động đất, nhưng liệu có trụ nổi khi chính nền móng bị phá vỡ hoàn toàn trong tích tắc? Điều đáng sợ hơn là, ngay sau khi mặt đất rung chuyển, mặt biển cũng sẽ nổi giận. Sóng thần là hệ quả tất yếu, và thời gian cảnh báo gần như bằng không. Theo các mô hình mô phỏng, sau động đất, sẽ chỉ mất chưa đầy 10 phút để một bức tường nước cao tới 30 mét ập vào bờ. Không phải 3 mét, không phải 5 mét, mà là 30 mét, tương đương chiều cao của một tòa nhà 10 tầng. Trong khoảng thời gian đó, hệ thống cảnh báo sớm dù có hiện đại đến mấy, cũng sẽ khó truyền tải thông tin đủ nhanh để người dân kịp sơ tán. Bởi sau động đất là mất điện, mất tín hiệu, mất Internet và mất phương hướng. Thảm họa từ Nankai không chỉ dừng lại ở Nhật Bản. Khi một khu vực địa chất lớn như vậy phát nổ, nó có thể tạo hiệu ứng domino lan rộng khắp vành đai lửa Thái Bình Dương. Những vùng ven biển của Đài Loan, Hàn Quốc, thậm chí là miền Trung Việt Nam đều nằm trong vùng bị ảnh hưởng bởi dư chấn hoặc dao động sóng. Không ai đứng ngoài. Một sự kiện địa chất lớn tại Nankai hoàn toàn có thể kích hoạt chuỗi phản ứng, dẫn tới những biến động tiếp theo tại các đứt gãy gần kề, kéo theo các hệ thống địa tầng khác. Đó là điều mà các nhà khoa học gọi là kích hoạt liên hoàn. Và đây không phải giả định. Đã từng có bằng chứng về những trận động đất gọi nhau ở Thổ Nhĩ Kỳ, Chile và cả Indonesia. Nếu Nankai nổ, rất có thể không chỉ một quốc gia rung chuyển. Tình hình nghiêm trọng hơn khi chúng ta đặt vào bối cảnh hiện tại. Nhật Bản không chỉ có các thành phố lớn nằm dọc bờ biển, mà còn có hàng chục nhà máy điện nguyên tử, vốn là điểm yếu chí tử trong kịch bản thiên tai. Nếu động đất và sóng thần cùng lúc đánh trúng một nhà máy điện hạt nhân, hậu quả sẽ không chỉ là nước ngập hay nhà sập, mà là thảm họa phóng xạ. Fukushima năm 2011 chỉ là một lời nhắc nhẹ. Nếu điều tương tự xảy ra tại khu vực phía Nam, nơi gần nhiều cơ sở trọng yếu hơn, thì hậu quả có thể lan ra ngoài lãnh thổ Nhật Bản và ảnh hưởng trực tiếp tới môi trường Biển Đông. Chúng ta cần nhìn nhận rõ, Nankai không phải một quả bom có thể tháo ngòi. Nó là một quá trình tích tụ không thể đảo ngược, chỉ có thể chuẩn bị để giảm thiểu thiệt hại khi nó nổ. Chính phủ Nhật Bản đã và đang đầu tư hàng chục tỷ USD để nâng cấp hệ thống phòng vệ, xây dựng các mô hình sơ tán, diễn tập khẩn cấp và giáo dục cộng đồng. Nhưng như từng xảy ra trong lịch sử, dù có chuẩn bị kỹ đến đâu, cũng không bao giờ là đủ nếu tâm lý cộng đồng còn chủ quan. Và đặc biệt, nếu các quốc gia lân cận không xem đây là vấn đề chung, thì khi thảm họa đến, thiệt hại sẽ vượt xa giới hạn một quốc gia. 3. Vết nứt vô hình, đạo đức, tinh thần và sự tái thiết sau thảm họa. Nếu một trận siêu động đất thật sự xảy ra, sẽ có rất nhiều thứ bị phá hủy, đường phố, nhà cửa, cầu cống, bệnh viện, mạng điện, mạng Internet và thậm chí cả một phần của một quốc gia. Nhưng có một thứ bị đổ vỡ còn đáng sợ hơn mọi công trình vật chất, đó là niềm tin, tình người và khả năng đồng lòng giữa con người với nhau. Đó là vết nứt vô hình trong đạo đức xã hội, trong lòng người, trong những kết nối tưởng chừng vô hình nhưng lại là thứ níu giữ cả một nền văn minh. Nhiều người nghĩ rằng thảm họa chỉ được đo bằng thiệt hại kinh tế hoặc số người thương vong, nhưng thực tế cho thấy, những tổn thất lớn nhất thường là những gì không thể đong đếm, cảm xúc bị bào mòn, lòng tin bị vỡ vụn, cộng đồng tan rã và con người quay lưng với nhau trong lúc cần nhau nhất. Lịch sử nhân loại không thiếu ví dụ về những thời điểm mà thiên tai trở thành phép thử đạo đức xã hội. Khi động đất Tohoku xảy ra ở Nhật Bản năm 2011, không chỉ là sóng thần đã cuốn đi nhà cửa, mà nó còn cuốn trôi hàng vạn gia đình, ký ức và mọi thứ từng được xem là bình thường. Nhưng cũng chính trong thời khắc khủng hoảng đó, người ta mới thấy được một điều quý giá. Dù mất tất cả, người Nhật không cướp bóc, không hỗn loạn, không dẫm đạp lên nhau để thoát thân.
Họ xếp hàng lấy nước, chia sẻ thực phẩm, cứu người lạ không quen biết. Những hành động nhỏ nhưng chính là lý do hàng nghìn sinh mạng được cứu. Đó là minh chứng rằng sức mạnh tinh thần và đạo đức cộng đồng có thể cứu sống con người nhanh hơn mọi công nghệ. Tuy nhiên, thử nhìn lại thực tại hôm nay, thế giới sau đại dịch, trong lòng cuộc cách mạng số, nơi mọi thứ được truyền tải qua màn hình nhưng con người ngày càng xa cách nhau hơn bao giờ hết. Chúng ta có thể gửi hàng trăm lời chúc sinh nhật chỉ bằng một cú click, nhưng lại không biết nhà hàng xóm của mình đã 2 tuần không bật đèn. Trong một xã hội mà sự kết nối được đong đếm bằng lượt like, lượt chia sẻ, mà không cần ánh mắt hay bàn tay thật sự, thì khi thảm họa xảy ra, câu hỏi đặt ra là liệu con người có còn nhớ cách ôm lấy nhau không? Hay chúng ta chỉ còn biết livestream giây phút cuối đời, cầu cứu qua màn hình, và rồi biến mất trong im lặng vì không ai thực sự nhìn thấy nhau? Công nghệ phát triển không làm con người mạnh hơn, mà đã khiến chúng ta quên mất bản năng sinh tồn cộng đồng, thứ từng là nền tảng giúp tổ tiên chúng ta vượt qua hàng vạn năm biến động địa lý và khí hậu. Một trận động đất có thể xảy ra trong 30 giây, một cơn sóng thần có thể tràn vào bờ trong vòng 10 phút. Nhưng một trái tim chai lì, một xã hội không còn gắn kết, thì sụp đổ không cần đến sóng hay rung lắc. Nó âm thầm tan vỡ từng ngày, từng giờ, cho đến khi con người không còn muốn cứu ai, không còn thấy giá trị của nhau. Nếu ngày mai, một cơn địa chấn xảy ra tại Nhật Bản hay bất kỳ quốc gia nào, không chỉ vật chất cần được chuẩn bị, mà tinh thần và đạo đức cộng đồng mới là điều cần được củng cố ngay từ hôm nay. Không phải bằng khẩu hiệu, không phải bằng chiến dịch ngắn hạn, mà bằng hành động thực tế và thay đổi từ gốc rễ, dạy học sinh cách sơ tán, nhưng cũng dạy cách giúp bạn khi hoảng loạn, xây dựng hệ thống cảnh báo, nhưng cũng xây dựng lòng tin lẫn nhau giữa hàng xóm, giữa người dân và chính quyền. Một chiếc loa phóng thanh không thể thay thế một cái ôm, một cảnh báo điện tử không thể thay thế ánh mắt báo hiệu cho người bên cạnh chạy trước. Việc tái thiết sau thảm họa không bắt đầu bằng xi măng hay cột thép, mà bắt đầu từ việc khôi phục kết nối người với người. Mỗi cá nhân đều phải tự hỏi, nếu tôi là người đầu tiên phát hiện nguy hiểm, tôi có hét lên để cảnh báo cả khu phố không? Nếu một người lạ ngã xuống giữa dòng người chạy loạn, tôi có dừng lại nâng họ dậy? Nếu nhà tôi còn thực phẩm, còn pin dự phòng, tôi có sẵn sàng chia sẻ hay sẽ khóa cửa và giữ chặt lấy sự sống chỉ cho riêng mình? Câu trả lời cho tất cả không nằm trong các bản đồ địa chất, không trong số liệu khí tượng, mà nằm trong trái tim con người. Chúng ta không cần đợi đến lúc mất điện mới nhớ đến hàng xóm, không cần đợi đến khi sóng thần ập vào mới chạy tìm nhau, và càng không nên đợi đến lúc bản đồ quốc gia thay đổi mới nhận ra rằng giá trị thật sự của một đất nước không nằm ở hạ tầng, mà nằm ở cách con người đối xử với nhau khi nguy cấp. Hôm nay là Nhật Bản, nhưng ngày mai có thể là bất kỳ ai, không ai đứng ngoài, và không ai miễn nhiễm trước sự lạnh lùng nếu nó đã ngấm vào từng mái nhà. Thay đổi không bắt đầu bằng việc xây hầm trú ẩn hay mô bình dưỡng khí. Thay đổi bắt đầu bằng một tin nhắn hỏi thăm, một buổi diễn tập cộng đồng, một bản đồ sơ tán dán ngay ngõ phố, và cả một lời nhắc nhẹ rằng chúng ta là người, chứ không phải máy móc phản ứng theo bản năng. Khi còn cảm xúc, còn yêu thương, còn hành động vì người khác, đó là lúc chúng ta còn đủ mạnh để đối mặt với mọi trận cuồng nộ từ thiên nhiên. Bạn nghĩ sao về lời tiên tri này? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và đừng quên theo dõi kênh để không bỏ lỡ những phân tích sâu sắc tiếp theo.